Hi. Xin chào các bạn, lại là Noah đây. Du lịch Sri Lanka là một trong những điểm mà ít người để ý tới, nhưng đây cũng là một đất nước rất là đẹp. Nếu bạn định du lịch Sri Lanka mà đang thấy lung tung, nơi thì bảo cần xin ETA, chỗ thì bảo xin e-visa, lại có nơi dẫn link website với dịch vụ tính phí gấp đôi, thì đúng rồi đó. Thông tin hiện giờ rất là hỗn loạn. Mình cũng bị y như vậy trước khi đi nên quyết định làm video này để gỡ rối cho những ai đang cần. Video này sẽ giúp bạn chọn đúng website, không bị mất tiền oan, với chi tiết tự làm từng bước chỉ trong vài phút. Tính đến thời điểm đầu năm 2026, người Việt mình vẫn cần xin ETA để vào Sri Lanka. Còn tại sao lại là ETA mà không phải là e-visa? Đằng sau là một câu chuyện rất thú vị. Trước năm 2024, Sri Lanka dùng hệ thống ETA đơn giản, vận hành bởi công ty viễn thông nhà nước SLT Mobitel. Đến tháng 4 năm 2024 thì chính phủ quyết định nâng cấp lên e-visa, mở rộng từ 2 loại visa lên tận 14 loại và giao hợp đồng cho một liên doanh nước ngoài gồm 3 công ty. Nghe rất là ổn đúng không? Tuy nhiên, vấn đề là hợp đồng không qua đấu thầu cạnh tranh. Thế là rất nhiều đơn kiện về quyền cơ bản được nộp thẳng lên Tòa án tối cao Sri Lanka. Và cuối cùng, tòa đã ra lệnh đình chỉ toàn bộ hệ thống e-visa và Sri Lanka đành quay lại ETA như cũ. Đó là lý do tại sao hiện vẫn cần xin ETA, nhưng mà tới bao giờ thì thật sự không ai dám chắc. Vì vậy, trước khi đi, bạn hãy kiểm tra lại thông tin mới nhất từ website của chính phủ Sri Lanka nhé. Vậy quyền lợi gì khi xin ETA? Bạn được ở tối đa 30 ngày, nhập cảnh 2 lần và cần nhập cảnh trước khi ETA hết hạn, khoảng 6 tháng kể từ ngày cấp. Bây giờ thì mình sẽ bắt tay vào xin ETA. Bước 1. Chuẩn bị. Đầu tiên là hộ chiếu còn hạn ít nhất 6 tháng từ thời điểm bạn dự kiến nhập cảnh Sri Lanka và ít nhất 2 trang trống. Thứ hai là bạn cần thẻ thanh toán quốc tế như là Visa Mastercard với hạn mức từ 60 đô trở lên. Lý do là phí xin e-visa cho một người là 50 đô nhưng mà sẽ có thêm các cái khoản phí khác nữa. Bước 2 là thao tác trực tuyến. Bây giờ chúng ta sẽ truy cập vào website chính thức. Mình sẽ để link dưới phần mô tả. Lưu ý là có rất nhiều website dịch vụ giả mạo nên là các bạn cần đúng link nhé. Mình có để hình hộ chiếu bên cạnh để minh họa cho các bạn tiện theo dõi nhé. Màn hình sẽ hiện lên các điều khoản, bạn kéo xuống, nhấn vào I agree, tức là tôi đồng ý. Ở đây có ETA với các mục đích khác nhau, nhưng mình sẽ tập trung vào du lịch nên mình sẽ chọn Tourist ETA. Bạn có thể nộp cho một người, nộp cho nhóm hoặc nộp cho bên thứ ba. Ở đây thì mình sẽ lấy ví dụ minh họa cho một người thôi. Sau khi chọn xong thì sẽ hiện ra trang tiếp theo là mục khai báo thông tin cá nhân. Phần này mình sẽ đi rất chi tiết từng mục để ai không quá rành tiếng Anh cũng có thể làm được. Còn bạn nào đã ổn rồi thì có thể lướt qua, nhưng hãy tập trung vào số hộ chiếu, ngày sinh và email. Hãy nhập họ, như ở đây của mình là Nguyễn. Phần tên còn lại là Văn Noah. Tiếp đó là tới mục danh xưng. Bạn hãy chọn Mr là nam hoặc Miss cho nữ cho dễ. Ngày tháng năm sinh, ở đây thì phải nhập thủ công. Nhập lại một lần nữa. Giới tính, chọn male là nam, female là nữ. Quốc tịch, Việt Nam. Việt Nam. Nghề nghiệp có thể điền nhưng không bắt buộc. Số hộ chiếu thì lưu ý cần nhập hết sức chính xác. Ví dụ như ở đây là P686868 này. Nhập lại số hộ chiếu một lần nữa. Ngày được cấp hộ chiếu. Thời hạn hộ chiếu. Ở đây, những ai mà đi kèm trẻ nhỏ thì sẽ cần tích vào ô Enable này và khai báo cho em bé. Còn mình thì không đi cùng với trẻ nhỏ nên là sẽ không tích vào đây. Mục tiếp theo là điền nước mà bạn bay tới từ đó.
Mình chọn là Malaysia vì mình bay từ Hà Nội nhưng mà ở lại Malaysia một hôm rồi mới từ đó bay đến Sri Lanka. ETA mặc định là 30 ngày. Ngày dự kiến sẽ tới Sri Lanka. Bạn chỉ có thể nhập cái ngày này trong vòng 3 tháng. Ở đây mình thử một ngày thật xa thì hệ thống sẽ báo lỗi. Do vậy cho nên là mình chọn ngày 21 tháng 5 năm 2026. Mục đích chuyến đi mình sẽ chọn là tham quan và kỳ nghỉ, sightseeing or holidaying. Cảng khởi hành. Lưu ý là điền thông tin chuyến bay cuối cùng đến Sri Lanka. Mình khởi hành từ sân bay quốc tế Kuala Lumpur nên sẽ điền vào đây như thế. Hãng hàng không, mình bay hãng Fish Air. Mã chuyến bay là 8D722. Thông tin liên hệ, giờ mình sẽ nhập địa chỉ để họ có thể liên hệ khi cần. Ở đây mình nhập là 88 Láng Hạ này, thành phố Hà Nội. Hà Nội. Mã bưu chính thì mình sẽ tra cái mã này trên mạng. Các bạn có thể gõ phường của mình, sau đó thì tra. Mã bưu chính của mình là 11513. Rồi, quốc gia thì mình chọn Việt Nam. Sau đó các bạn hãy nhập vào địa chỉ ở Sri Lanka. Như mình là mình nhập địa chỉ khách sạn mình ở. Ví dụ như là khách sạn này. Tiếp đó nhập địa chỉ email chính xác để nhận ETA. Những cái thông tin quan trọng thì thường họ sẽ bắt nhập lại một lần nữa. Và email này là rất quan trọng. Tiếp đó là số điện thoại liên hệ. Hãy nhập vào số di động của bạn với cái mã là +84, mã của Việt Nam mình nhé. 2 mục cuối là không bắt buộc. Bạn sẽ cần khai báo bạn có visa cư trú ở Sri Lanka không? Thì như mình là không. Bạn có đang ở Sri Lanka với ETA còn hiệu lực hoặc đã gia hạn visa thì mình cũng chọn không. Và bạn có visa nhập cảnh một lần vào Sri Lanka không thì cũng là không. Sau đó bạn tích vào đây để xác nhận thông tin chính xác. Rồi nhấn Next. Trang sẽ hiện lên toàn bộ thông tin. Các bạn hãy kiểm tra một lần nữa xem có chính xác không. Họ có thông báo phí cho người lớn là 50 đô. Bạn có thể nhấn vào Change để thay đổi. Còn mình thấy ổn rồi nên là mình sẽ nhấn Confirm. Trang sẽ hiện lên thông báo cấm gian lận khi giao dịch thì mình chọn OK. Thứ ba là thanh toán. Mình thanh toán bằng thẻ Visa nên sẽ lựa chọn bên trái này. Bạn có thể thấy số tiền thanh toán ở đây là 52,08 đô vì có hơn 2 đô phí giao dịch của ngân hàng nữa. Tới đây bạn hãy nhập thông tin thẻ của bạn như một giao dịch thanh toán bình thường với họ tên trên thẻ, số thẻ, thời hạn thẻ, mã CVC rồi nhấn Submit. Mình hoàn toàn không gặp vấn đề gì với thanh toán cả, nhưng nếu bạn nào mà không thanh toán được thì có thể đổi sang trình duyệt khác hoặc thẻ khác nhé. Sau khi thực hiện xong, bạn sẽ được chuyển sang màn hình bước 4. Thông báo là đơn nộp của bạn đã được nhận kèm theo mã hồ sơ. Thông tin này rất là quan trọng, bạn cần lưu hóa đơn này lại bằng cách là nhấn vào đây. Sau đó thì hãy theo dõi email. Như mình thì chỉ tầm 5 phút sau là đã nhận được email thông báo thành công, đã được duyệt. Mới đầu nhận email thì mình cũng khá hoảng bởi vì mình không hề thấy có cái file đính kèm. Sau đó thì mình nhận ra rằng là mình sẽ cần phải tải về. Bây giờ mình sẽ chỉ cách nhé. Các bạn hãy truy cập vào link kiểm tra trạng thái ở trong hóa đơn lúc nãy có. Nhập vào mã hồ sơ của bạn rồi nhấn Check Status. Nếu đúng thì trạng thái là đã phê duyệt và bạn có thể nhấn vào link màu xanh này là sẽ tải được về bản PDF. Bạn hãy lưu bản PDF này vào điện thoại hoặc in ra, xuất trình kèm theo hộ chiếu khi nhập cảnh. Vậy là xong rồi.
xin ETA Sri Lanka nhanh và đơn giản vậy thôi. Nếu mà các bạn thấy video này hữu ích thì hãy nhấn like giúp mình sẽ có thêm rất nhiều video về hành trình ở Sri Lanka. Các bạn nhớ theo dõi kênh nhé. Chúc các bạn có một chuyến đi Sri Lanka thật thú vị. Và bây giờ thì xin chào.